Dư luận đang đồn ầm lên là ngài tham ô tài sản của đệ tứ, chiếm đất Uchiha làm của riêng. Tờ báo Lá Xanh còn đang định làm hẳn một chuyên đề điều tra dài kỳ. Tôi nghĩ vụ scandal này ngài phải nói cho rõ mới được. Cậu nghĩ tôi thật sự là người có tội à, Kakashi? Tôi vẫn đang đợi lời giải thích của ngài đây. Lâu nay cậu vẫn nhìn đời thông suốt nhờ con mắt Sharingan. Nhưng sau khi nhìn dưới góc độ kinh tế thì lại dùng con mắt của một Chunin như vậy. Cậu tưởng làm Hokage là sướng à? Cái ghế này không phải là ngai vàng, nó là cái ghế điện, với án tử là các chủ nợ vây quanh. Làng lá hùng mạnh nhất ngũ đại cường quốc mà lại có nợ ư? Do cậu chưa thấy cái báo cáo tài chính lúc ta nhận chức thôi. Cụ đệ nhất Hashirama, thánh nhân nhẫn giả. Thì thánh, nhưng là thánh đỏ đen. Cụ quánh nhau giỏi, nhưng quánh bài thì lại không được 1/10 như thế. Có ngày nào mà cụ ấy không xuống sát với các Kage làng khác đâu. Cậu nghĩ cụ tốt đến mức muốn chia đều vĩ thú để tạo nên hòa bình à? Mơ đi Diễm, đó là khoản gán nợ của cụ đấy. Lúc cụ mất, cụ để lại cho làng lá một di sản tinh thần vĩ đại, đi kèm một khoản nợ công vĩ mô không kém. Thế còn ngài để nhỉ? Ngài ấy nghiêm túc, kỷ luật sắt đá, lại thông minh tột đỉnh. Chẳng lẽ mọi thứ không có biến chuyển tốt hơn sao? Nhắc đến thầy Tobirama, ta mới càng đau lòng. Ông ấy không cờ bạc, gái gú gì sấp, nhưng ông ấy là một con nghiện startup công nghệ. Ngân khố bao nhiêu, ông ấy đổ hết vào R&D, nghiên cứu ế thổ chuyển sinh, nghiên cứu phi lôi thần. Toàn mấy cấm thuật tốn kém, đi trước thời đại mấy chục năm, nên là chưa có product market fit, nên tính thương mại hóa coi như bằng không. Không bán bản quyền được cho ai. Ta nhớ như in cái ngày định mệnh ấy, cái ngày mà ngài ấy trao lại chiếc Hokage cho ta. Sarutobi, ta chọn con làm Hokage kế tiếp. Lúc đó ta đã nghĩ vì mình có hỏa chí cháy bỏng, còn thằng Danzo thì chỉ biết im lặng, một thằng hèn nhát. Nhưng sau này, khi tiếp nhận sổ sách ta mới biết lý do ta được chọn vì ta là một thằng khờ. Lúc đọc đóng số nợ từ thời cụ nhất, rồi hóa đơn của phòng A&D từ cụ nhị, lại còn danh sách mấy đứa mồ côi trong làng cần phải chu cấp, ta chỉ muốn chết phớt cho xong. Thằng khốn Danzo hóa ra lại khôn. Nó biết làng lá đang âm vốn chủ sở hữu, nên nó giả vờ què tay què mắt, rút vào bóng tối, điều hành đội Anbu, một tổ chức không chính thống, tiêu xài không cần hóa đơn, định kỳ không cần phải báo cáo tài chính, sướng như tiên. Hóa ra Anbu là viết tắt của an bình, một đời an phận, tận hưởng an bình, tài tiền an nhàn, suy nghĩ an yên. Chỉ tại ta ngu dốt không nhận ra thôi. Cậu thấy chưa, ta đâu có muốn làm, ta chỉ là người đứng mũi chịu sào, cày cuốc ngày đêm để trả lại vốn ODA cho làng cát thôi. Giá như lúc đó ta nhường được cho Danzo thì giờ ta đã an hưởng tuổi già rồi. Chuyện nào nần coi như hiểu. Tại sao thầy Minato hy sinh cái mạng sống, để lại cả gia tài, mà con trai ngài ấy lại nghèo rớt mồng tơi? Kakashi, đó là bài toán quản trị rủi ro lạm phát. Nếu ta đưa hết tiền của Minato cho Naruto, một đứa trẻ chưa có kiến thức tài chính, nó sẽ tiêu xài hoang phí, làm cho tiền tệ lưu thông trong làng quá nhiều, mà cung tiền nhiều sẽ làm lạm phát tăng cao. Lúc đó giá bát mì ramen sẽ tăng từ 10 ryo lên 1.000 ryo, dân chúng đói khổ. Ta giữ tiền đó là đang gửi tiết kiệm tích lũy giùm cho nó. Còn Naruto nghèo là để nó có động lực phấn đấu. Một con nghiện truyện tranh như cậu cũng thấy cái mô típ này quen quen phải không? Anh hùng Sunen là phải nghèo, cha mẹ mất sớm, bị hắt hủi, thì sau này búp bẩn cỡ nào nó cũng hợp lý. Thôi được rồi, nhưng còn một chuyện nữa dân tình rất là bức xúc. Tại sao ngài lại phân biệt đối xử? Dân thường như Rock Lee bị Gaara bóp nát tay chân á, thì thầy cô chả ai xuống cứu. Còn mấy đứa con không chó da như là Hinata, hơi chề da xước vảy là cả đội ngũ y tế, thầy cô giáo trọng tài lao vào cứu. Cậu như cái bánh xe chưa bơm vậy, hơi non Kakashi à. Nó liên quan đến chính sách kinh tế mũi nhọn. Mô hình chaebol, tài phiệt gia tộc của làng. Làng lá vận hành được là nhờ đâu? Nhờ tiền thuế. Mà ai đóng tiền thuế nhiều nhất? Tộc Hyuga, tộc Uchiha, tộc Akimichi. Họ là những VIP member, là những cổ đông chiến lược của tập đoàn làng lá. Cậu hãy nhớ lại trận đấu Chunin đi, khi Hinata, con gái chủ tịch tập đoàn Hyuga, bị Neji đánh. Ngay lập tức ta phải kêu cậu, Kurenai, Gai, Hayate các kiểu lao xuống can ngăn. Tại sao? Vì nếu Hinata có mệnh hệ gì, Hiyashi hắn rút vốn đầu tư, hắn cắt tài trợ, thì làng lá lấy gì trả lương cho Chunin? Còn Rock Lee thì sao? Rock Lee, gia cảnh bình dân, đóng thuế ở mức cơ bản, lại còn không dùng được nhẫn thuật, tức là không tiêu thụ vật phẩm chắc ra, không kích cầu tiêu dùng. Cậu thấy không? Cứu một VIP member mang lại lợi ích vĩ mô cho cả làng. Còn cứu dân thường thì cũng tốt.
Nhưng ngân sách có hạn, ta phải ưu tiên cho các cá mập chứ. Ngài thực dụng đến đáng sợ. Vậy còn khu đất của tộc Uchiha, ngài thu hồi đất của người chết để làm gì? Lại nữa, ta đã bảo đó là giải cứu bất động sản. Sau vụ Itachi, cả cái khu đó thành đất dữ, phong thủy xấu, âm khí nặng nề, ai dám mua. Ta phải đứng ra ôm hết, quy hoạch lại thành khu di tích lịch sử văn hóa để bán vé tham quan, lấy tiền đó bù vào ngân sách quốc phòng. Ta xây nhà ta gần đó là để trấn yểm, lấy dương khí của Hokage tiền nhân, áp chế âm khí, giúp cho giá đất của làng lá không bị sập sàn. Đó là sự hy sinh thầm lặng mà không ai hiểu. Vậy tóm lại là ngài giàu nứt đố đổ vách, Naruto nghèo kiết xác, phân biệt đối xử giàu nghèo, tất cả là vì lợi ích kinh tế quốc gia à? Chính xác, đó gọi là hỏa chí chủ nghĩa, phương châm là kinh tế thị trường, định hướng xã hội nhẫn giả. Thôi, cậu cầm lấy phiếu giảm giá này đưa cho Naruto, bảo nó là sẽ đổi được một quả trứng luộc ở quán ramen đấy. À mà lưu ý là chỉ áp dụng khi mua tô đặc biệt thôi nha. Ta đi họp cổ đông với lãnh chúa họ quốc đây, nghe nói đất làng mưa đang rẻ, phải sang bắt đáy mới được.